Chúng ta đau khổ trong tưởng tượng nhiều hơn là trong thực tế. Seneca, tại thành phố Suisse vào năm 300 trước công nguyên, có một thương nhân rất giàu có tên là Zeno. Khi đang trên hành trình từ Phoenicia đến Piraeus, thuyền của ông bị chìm cùng với toàn bộ hàng hóa. Chỉ vì một sự kiện duy nhất đó, một sự kiện hoàn toàn nằm ngoài tầm kiểm soát của Zeno hay bất kỳ ai, người đàn ông rất giàu có này đột nhiên trở nên nghèo khó ngay lập tức. Hãy tưởng tượng bạn là Zeno. Bạn sẽ phản ứng thế nào khi công việc cả đời của bạn bị sức mạnh tuyệt đối của tự nhiên cuốn trôi xuống cống? Phản ứng thích hợp là gì? Bạn sẽ tức giận chứ? Buồn. Bạn sẽ cảm thấy cuộc sống đã lừa dối bạn. Đối với hầu hết chúng ta, đây đều là những phản ứng bình thường, nhưng với Zeno, cha đẻ của chủ nghĩa khắc kỷ thì không. Một thay đổi nhỏ sẽ tồn tại mãi mãi và một sự điều chỉnh nhỏ trong suy nghĩ của bạn có thể tạo thành những thay đổi lớn hơn và có tác động hơn sau này. Cốt lõi của chủ nghĩa khắc kỷ là định nghĩa về sự chấp nhận và thờ ơ. Sau khi đọc các tác phẩm của Socrates và các triết gia vĩ đại khác, Zeno đã sáng tạo và giảng dạy chủ nghĩa khắc kỷ. Theo Zeno, mặc dù chúng ta không có nhiều quyền kiểm soát đối với những gì xảy ra với mình, nhưng chúng ta có quyền kiểm soát cách nó ảnh hưởng đến chúng ta và chúng ta phải sử dụng quyền kiểm soát này để đạt được hiệu quả cao. Thay vì khóc vì sữa bị đổ, hay trong trường hợp của Zeno là hàng hóa bị rơi xuống biển, Zeno tập trung vào việc giữ bình tĩnh trước tình huống đó, giữ bình tĩnh và trung lập, bất chấp tình trạng khó khăn của mình. Ngày nay, người ta vô tình coi những người theo trường phái khắc kỷ là những người không thể bị phá vỡ, những người không thường xuyên kéo dài cảm xúc tột độ, trải qua những điều như những cơn thịnh nộ hay những cơn lo lắng. Nhưng ý tưởng ban đầu đằng sau chủ nghĩa khắc kỷ còn hơn thế nữa. Thay vì chỉ là một cách để mô tả những người vô cảm, chủ nghĩa khắc kỷ là một cách để nhìn nhận, mô tả và hiểu thế giới. Đó là một cách sống, và cách sống đó đã kéo dài hàng thế kỷ. Triết lý khắc kỷ có thể được áp dụng cho các tình huống ngày nay giống như cách nó đã được áp dụng hàng nghìn năm trước, và lợi ích của nó cũng có tác động không kém. Chủ nghĩa khắc kỷ cho phép chúng ta xử lý những cảm xúc tiêu cực này, từ những trải nghiệm tiêu cực và biến chúng thành những suy nghĩ mang đến cho chúng ta một góc nhìn độc đáo về thế giới. Quan điểm là tất cả mọi người trên thế giới đều có những trải nghiệm khác nhau, và do đó có những quan điểm khác nhau về mọi thứ. Kể từ khi các nhà khắc kỷ tập hợp, thảo luận và giảng dạy triết học ở nơi công cộng, triết học chung của họ đã được biết đến rộng rãi. Họ tin rằng các nguyên tắc của phái khắc kỷ có thể mang lại lợi ích to lớn cho bất kỳ ai và tất cả mọi người, vì vậy không có nghĩa lý gì khi họ che giấu kiến thức đó sau 4 bức tường của trường học hoặc sân trong của cung điện. Kết quả là, tất cả mọi người từ nô lệ đến hoàng đế đều có thể học và trở thành một người khắc kỷ, và họ đã làm được. Một số nhà khắc kỷ đáng chú ý nhất trên thế giới bao gồm Epictetus, có nghĩa là có được vì ông từng bị sở hữu như một nô lệ, Seneca, một chính khách nổi tiếng, và Marcus Aurelius, hoàng đế La Mã, và là một trong những người đàn ông quyền lực nhất đã từng sống. Những người theo trường phái khắc kỷ thời kỳ đầu đã thực hành những gì họ rao giảng, tránh mọi hình thức phân biệt và dẫn đầu cuộc chiến chống lại sự bất bình đẳng. Họ thậm chí còn phát minh ra từ cosmopolitan, nghĩa đen là công dân của thế giới. Khi mọi người nghe thấy từ đó bây giờ, chúng ta nghĩ về các thành phố như New York, Toronto, Dubai và London vì mức độ đa dạng của nó. Đây là kiểu thống nhất và gắn kết với nhau mà các nhà khắc kỷ đã rao giảng. Vào thời điểm thành lập chủ nghĩa khắc kỷ, phụ nữ không được phép theo đuổi triết học, nhưng các nhà khắc kỷ hoàn toàn không đồng ý với điều đó. Musson Rufus, giáo viên của Epictetus, từng nói, không chỉ đàn ông mới có lòng nhiệt thành và khuynh hướng tự nhiên hướng tới đức hạnh, mà phụ nữ cũng vậy. Phụ nữ không kém đàn ông về những việc làm cao cả và chính đáng, và từ chối những hành động ngược lại như vậy. Vì vậy, tại sao đàn ông nên tìm kiếm và xem xét cách họ có thể sống tốt, nghĩa là thực hành triết học, mà không phải là phụ nữ? Ngay cả khi nó chưa phổ biến, phụ nữ vẫn được phép tự do tìm hiểu về chủ nghĩa khắc kỷ, và trở thành những người theo chủ nghĩa khắc kỷ. Vậy tại sao nhiều người chấp nhận chủ nghĩa khắc kỷ như một cách sống? Trong một thế giới đầy rẫy những biến cố bất ngờ, cảm xúc của chúng ta có thể có xu hướng cản trở mọi thứ. Trên thực tế, chúng ta không thực sự buồn vì những điều tồi tệ xảy đến với chúng ta buồn vì những điều tồi tệ bất ngờ xảy đến với chúng ta. Mưa là một điều tốt. Nó giúp tưới cây, cung cấp nước cho gia súc, giữ nhiệt độ mát mẻ và ẩm ướt. Nhưng sự thật là,
Khi đám mây đen đó bắt bạn ra ngoài mà không có ô, đó không bao giờ là khóc khi trời bắt đầu mưa. Đó là bởi vì mặc dù tình hình rất tồi tệ, nhưng chúng ta đã học cách chờ đợi mưa. Đó là điều không thể tránh khỏi, chúng ta không thể kiểm soát thời tiết, mặc dù mưa đi qua và mặt trời trở lại. Chủ nghĩa khắc kỷ dạy chúng ta rằng theo cách tương tự, chúng ta nên kỳ vọng rằng mọi điều tồi tệ có thể xảy ra đều sẽ xảy ra. Hình dung kết quả tồi tệ nhất và hài lòng khi biết điều đó có thể xảy ra. Một trong những bài tập khắc kỷ được gọi là tự nguyện chịu đựng, một bài tập nhằm gia tăng cảm giác biết ơn. Ngủ trên sàn nhà bếp, tắm nước lạnh thay vì tắm nước nóng, không ăn gì ngoài khoai tây trong vài ngày, những thứ như thế này. Bài tập này giúp bạn hiểu rằng dù khó khăn đến đâu, bạn vẫn sẽ tồn tại và có khả năng phát triển nếu suy nghĩ của bạn đúng đắn. Bằng cách có thể chịu đựng được những tình huống khó chịu này, chúng ta đã gián tiếp chuẩn bị tinh thần cho những bất hạnh trong tương lai. Với tình trạng hiện tại của thế giới, nơi quảng cáo liên tục đẩy vào cổ họng chúng ta, khiến chúng ta tin rằng nếu chúng ta không có thứ tốt nhất, nếu không thể tìm kiếm một số tiền nhất định, thì chúng ta sẽ không bao giờ có thể hạnh phúc, và thông điệp này quan trọng hơn bao giờ hết. Chúng ta bước vào thế giới mà không biết gì nhiều về nó. Chúng ta lớn lên được dạy mọi thứ ở nhà, ở trường và bằng cách tự mình quan sát thế giới. Vấn đề là, rất nhiều lần, cả ba nguồn kiến thức này dạy chúng ta theo những cách khác nhau. Câu hỏi đặt ra là chúng ta có cần tiếp thu tất cả những kiến thức này không? Nếu làm thế, chúng ta có thể vô tình đặt ra những kỳ vọng không thực tế cho cuộc sống của mình, cuối cùng nó khiến chúng ta thất vọng và không hài lòng. Đó không phải là cách để sống. Thay vào đó, chúng ta nên tập trung vào việc cải thiện bản thân, cho chính mình. Chúng ta nên làm mọi việc vì chính chúng ta, và chỉ vì lý do đó. Việc gắn bất kỳ hy vọng bên ngoài hoặc chấp trước nào vào chúng ta hầu như luôn dẫn đến sự thất vọng. Hầu hết thời gian, cuối cùng chúng ta cố gắng lấp đầy khoảng trống đó bằng những thứ bên ngoài. Thổi tất cả số tiền của bạn vào một chiếc xe hơi sang trọng, một ngôi nhà hay thậm chí là bắt đầu một gia đình. Đôi khi chúng ta làm tất cả những điều này vì giá trị bên ngoài, chứ không phải giá trị bên trong của chúng. Nhưng, chủ nghĩa khắc kỷ dạy rằng, nếu bạn tiếp cận cuộc sống theo cách này, bạn sẽ đặt hạnh phúc của mình vào tay các thế lực bên ngoài, những thế lực luôn có thể thất bại. Ô tô hầu như luôn bị hỏng hóc, thiên tai quét sạch toàn bộ thành phố và tỷ lệ ly hôn ngày càng cao hơn mỗi năm. Nhưng ngay cả những thứ miễn phí trong cuộc sống cũng phải trả giá. Chi phí không gian, cả vật chất và tinh thần. Như Seneca đã từng viết, học cách sống với ít hơn sẽ tạo ra không gian trong cuộc sống của bạn cho những điều thực sự quan trọng với bạn. Thay vào đó, chúng ta phải đặt hạnh phúc của mình vào giá trị nội tại của chúng ta, với tư cách là con người chứ không phải trên bất cứ thứ gì chúng ta có, hoặc có thể đạt được về mặt vật chất. Chúng ta phải cố gắng hết sức để giữ một cái đầu lạnh, bất chấp những gì cuộc đời ném vào chúng ta. Bởi vì bất kể chúng ta muốn gì, vào cuối ngày, chúng ta không có bất kỳ quyền kiểm soát nào đối với phần lớn những điều xảy ra với mình, nhưng chúng ta có toàn quyền kiểm soát cách chúng ta phản ứng với những điều đó. Đó là sự phân đồi của kiểm soát, nguyên tắc quan trọng nhất trong triết học khắc kỷ. Theo cách nói của Epictetus, nhiệm vụ chính trong cuộc sống chỉ đơn giản là thế này: xác định và phân tách các vấn đề để tôi có thể nói rõ ràng với bản thân mình đâu là những yếu tố bên ngoài không nằm trong tầm kiểm soát của tôi và những vấn đề nào liên quan đến những lựa chọn mà tôi thực sự kiểm soát. Những người theo chủ nghĩa khắc kỷ dạy rằng, chúng ta phải học cách tách biệt những gì chúng ta có thể kiểm soát khỏi những gì chúng ta không thể kiểm soát. Chúng ta cần xác định giá trị của mình, không phải từ những thứ chúng ta không thể kiểm soát, mà từ những thứ chúng ta có thể. Phấn đấu hướng tới các mục tiêu là một điều tốt, nhưng gục ngã khi những điều đó không đi theo cách của bạn, theo quan điểm của các nhà khắc kỷ, là vô ích. Tạo video trên YouTube dễ hơn rất nhiều so với việc trở thành hoàng đế La Mã, nhưng đôi khi nó vẫn có thể là một thách thức. Trước tiên, bạn phải hình thành ý tưởng của mình, việc này sẽ mất rất nhiều thời gian. Sau đó nghiên cứu ý tưởng đó, loại bỏ nó vì nó dở tệ, bắt đầu lại, viết kịch bản cho video, tạo video, chỉnh sửa video, tạo hình đại diện, tiêu đề và mọi thứ khác trước khi bạn nhấn tải lên. Mọi thứ cho đến thời điểm bạn nhấp vào tải lên đều tùy thuộc vào bạn. Tuy nhiên, khi bạn nhấp vào nút tải lên, sức mạnh sẽ chuyển sang thuật toán YouTube. Tuy nhiên, nhiều người đánh giá mức độ thành công của kênh YouTube hoặc tài khoản Instagram của họ dựa trên số lượt xem và số người đăng ký hoặc người theo dõi mà họ có. Phần lớn số liệu nằm ngoài tầm kiểm soát của bạn. Thay vào đó, các nhà khắc kỷ dạy rằng, bạn nên đánh giá mức độ thành công của công việc dựa trên nỗ lực bạn bỏ ra, chứ không phải kết quả của những hy vọng bên ngoài của bạn. Tin tưởng quá trình. Sống với ít hơn có nghĩa là cởi trói cho bản thân khỏi những chiếc còng tay của xã hội,
mà về cơ bản bạn đã tự đặt mình vào đó. Hãy nghĩ về một người đã làm việc chăm chỉ trong 6 tháng qua. Bây giờ anh ấy cảm thấy mình xứng đáng được thăng chức, và vì vậy anh ấy đến gặp sếp của mình với bản báo cáo hiệu suất của mình. Ông chủ nói lời cảm ơn, không thăng chức cho anh ta, và anh ta về nhà với suy nghĩ rằng anh ta phải làm việc rất tệ. Anh ta không cho rằng ông chủ có thể chỉ đơn giản là tức giận khi thức dậy, một người khác có thể có trình độ tốt hơn vào thời điểm đó, hoặc có thể công ty đang thua lỗ và không đủ khả năng chi trả. Anh ấy không biết lý do, nhưng anh ấy vẫn buồn. Nếu anh ấy chỉ đơn giản đặt giá trị của mình vào chất lượng của báo cáo hiệu suất mà anh ấy đã nộp, tiếp tục làm những gì anh ấy đang làm để kiếm được sự thăng tiến mà anh ấy muốn, thì về tổng thể, anh ấy đã có thể hạnh phúc hơn nhiều. Với cách nhìn đúng đắn, mục tiêu của anh ta sẽ không giảm đi mà chỉ bị trì hoãn. Việc sắp xếp lại suy nghĩ của bạn mới là điều cốt yếu. Một người theo trường phái khắc kỷ chân chính không xem thành công của họ dựa trên lợi ích tài chính từ các hoạt động kinh doanh của họ, mà được an ủi bởi thực tế là họ có thể sống một cuộc sống thoải mái, mà không cần đến tất cả những thứ mà tiền bạc có thể mua được. Có 4 đức tính chính của chủ nghĩa khắc kỷ: khôn ngoan, dũng cảm, tiết độ và công bằng. Đây cũng là 4 nhân đức trụ trong Kitô giáo. Khôn ngoan là khả năng phân biệt giữa những gì bên trong và bên ngoài, và khả năng lựa chọn phản ứng của chúng ta đối với những điều xảy ra với chúng ta. Như Viktor Frankl đã nói, giữa kích thích và phản ứng, có một khoảng cách. Trong không gian đó là quyền lựa chọn phản ứng của chúng ta. Dũng cảm gồm 2 từ, kiên trì và chống cự. Tiết độ, hay điều độ, là những gì tôi làm nhiều hơn với ít kỳ vọng hơn, nói ít hơn. Trong khi Jeff Bezos và Elon Musk đang cạnh tranh nhau ở vị trí đầu danh sách của Forbes, Stoics tin rằng giới hạn của sự giàu có chỉ đơn giản là có những gì thiết yếu, và sau đó là có đủ. Công bằng là quan trọng nhất trong tất cả các đức tính. Nó dạy rằng không ai được làm hại người khác vì tất cả chúng ta sinh ra là để làm điều tốt cho nhau, chứ không phải chỉ cho chính mình. Nelson Mandela là một trong những nhà lãnh đạo châu Phi nổi tiếng nhất thế giới. Trong khi đấu tranh chống chế độ phân biệt chủng tộc, ông đã bị kết án tù chung thân và ở đó 27 năm trước khi được trả tự do. Khi ra tù, ông được bầu làm tổng thống Nam Phi, và vì vậy, nhiều người nghĩ rằng ông sẽ trừng phạt dã man tất cả những người có liên quan đến chế độ phân biệt chủng tộc hay việc ông bị cầm tù, nhưng tất nhiên, ông không làm vậy. Trong suốt thời gian ở trong tù, Mandela đã đọc các tác phẩm của Marcus Aurelius, và học được nhiều giá trị cốt lõi của chủ nghĩa khắc kỷ. Tất cả những giá trị này ông đã thực hành trong suốt cuộc đời mình. Thay vì kêu gọi những người đứng đầu những kẻ làm điều sai trái, Nelson Mandela kêu gọi người dân của mình, hãy tìm kiếm điều ngược lại để được bình thản và xây dựng lại. Ông nhấn mạnh rằng quá khứ giờ đã nằm ngoài tầm kiểm soát của họ, và điều duy nhất họ có thể làm là tìm cách tiến về phía trước và xây dựng một quốc gia tốt đẹp hơn. Đây là cách sống của Stoic. Trong y học hiện đại, chủ nghĩa khắc kỷ là cốt lõi của các quy trình như liệu pháp hành vi cảm xúc hợp lý và liệu pháp ý nghĩa. RFBT giúp bệnh nhân xác định các kiểu suy nghĩ tiêu cực có thể gây ra các vấn đề về cảm xúc và hành vi. Nó cho phép bạn thách thức lý do đằng sau tất cả những suy nghĩ tiêu cực này bằng logic, và khi bạn nhận ra rằng nhiều suy nghĩ trong số đó là vô ích, thì bạn có thể thay thế chúng bằng những niềm tin lành mạnh và hữu ích hơn. Mặt khác, liệu pháp ý nghĩa dựa trên nguyên tắc khắc kỷ rằng con người được thúc đẩy bởi mục đích. Ngay cả trong những tình huống đen tối nhất, chúng ta có thể lấp đầy cuộc sống của mình bằng ý nghĩa và hạnh phúc bằng cách đơn giản tìm ra mục đích đó là gì. Tuy nhiên, như nhiều người trong chúng ta biết, điều này nói dễ hơn làm. Đó là một quá trình, giống như mọi thứ khác. Chúng ta phải điều chỉnh lại cách chúng ta nghĩ. Bỏ cái cũ, thay vào đó với sự tươi mới. Để giải quyết các vấn đề của chúng ta để có được hạnh phúc, chúng ta phải rèn luyện nâng cao giá trị bản thân. Bằng cách chuyển hướng định nghĩa về giá trị của chúng ta sang những thứ mà chúng ta có thể kiểm soát, chúng ta có thể ngừng tập trung vào những thứ mà chúng ta không thể kiểm soát và nhìn chung, chúng ta có thể có một cuộc sống hạnh phúc và viên mãn hơn nhiều. Chủ nghĩa khắc kỷ giúp chúng ta vượt qua những cơn bão trong quá khứ và hiện tại để đến với vùng nước êm đềm và yên bình hơn. Và nếu con tàu của chúng ta chìm và tất cả chúng ta đều chết đuối, chúng ta có thể yên tâm rằng chúng ta đã sống một cuộc sống tốt đẹp, mặc dù không được lâu như chúng ta mong đợi. Vì hãy nhớ rằng, mọi thứ đều có kết thúc. Đâu cần phải khóc thương những phần khác nhau trong đời. Cả cuộc đời đã là nước mắt. Seneca. Cuối cùng, như một lời cầu nguyện an bình The Serenity Prayer. Lạy Chúa, xin ban cho con ơn thanh thản để chấp nhận những gì con không thể thay đổi, ơn can đảm để đổi thay những gì con có thể, và ơn khôn ngoan để nhận biết khi nào có thể khi nào không.
biết sống theo từng ngày một, biết vui hưởng từng lúc một, biết chấp nhận những khó khăn như bước đường đưa tới bình an.